Đi đi nào, chúng ta cùng đi rửa đường thôi. À, đi phụt phụt cho đường khô nha. Nhìn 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 nhìn, ô tô đi rửa đường nha. Nào, tí đi phun đi. Thế mình đi phun đi, vừa cho tô chở được bồn nước đi phun đi. Đi nào, hai ba bố con mình cùng đi. Nào, đi. Đấy, ô tô đấy. Ô tô bẩn rồi. Ô tô đi phun đường đã xong, nó đi cọ ô tô xong. Đi. Nào, phun đường đã, nào đi phun đường. Ô tô. Ơi, sao để rửa ô tô ở giờ này? Rồi hai cứ rửa ô tô đi. Nào, con rửa đi. Đấy, ui dồi. Rửa cái bánh ô tô đấy à? Đâu, bánh kia. Nào ơi, rửa bánh kia. Ui, rửa gì mà bánh nó quay tí theo lò đấy hả tí? Đấy, rửa cái bánh đằng trước đi. Rửa bánh đằng trước đi. Được chưa? Nào đây, rửa cái bánh này. Nào đây, rửa cái đầu đi. Rửa cái đầu ô tô đi. Đây, rửa cái chỗ này này. Đấy, rửa đi. Bánh rồi. À, lại bẩn rồi. Rửa đi nào. Nào, phun nước vào rửa. À, rửa nào. Đi phun đây cho bố. Rửa đi. Đấy, ô tô đấy. Ô tô đang rửa rồi. À, sạch chưa? Chưa sạch. Cái thằng này đã sạch chưa? Cái trên đã sạch chưa? Chưa sạch à? Phun nữa đi. Nào phun đi. Đấy, phun nước vào bánh cho nó sạch nha. Phun nữa đi, phun nữa đi. À, bên đó, phun bên đó đi. Đấy, ui dồi ôi, phun nước sạch thế. Thế nào chăm chỉ thế nhỉ, rửa ô tô. Thế nào hôm nay rửa ô tô nhỉ. Sạch chưa? Sạch rồi đi. À, sạch rồi thì chở phun nước đi, đi phun đường. Đi phun đường á. Phun cho đường nó khỏi bụi nhá. Phun cho đỡ bụi nhá. Đấy, ô tô chở bình nước đấy. Tôi bị nắng à? À, tí đi đi. Đi nhanh đấy, đi chậm thôi. Nhìn nghiêng thế nha. Đi chậm thôi, Xong hết nước chưa? Hết rồi mà hết vẫn còn đầy này. À, được rồi, phun đi. Ui, gãy rồi. Nào đi về. Đi quay lại nào. Đi quay lại đi. Đi về. Ô tô lại bẩn rồi. Lại bẩn rồi, thế lại kia để rửa. Đấy ô tô đi để rửa đường nhá. Jin. Đi. À, nghiêng cái này để phun. À, được rồi, xuống thôi. Xuống thôi. Phun đi. Phun ô tô à? Rồi, sạch rồi đấy. Phun bánh trước hả? Gần hết nước chưa? Sạch rồi à? Thôi thế nhá. Mai lại chơi tiếp nhá. Đi nhá. À, tắm
tạm biệt nha, bye bye.